ta thử quạt, các bạn thấy cái quạt đây cực kỳ im luôn các bạn ạ. Xin chào các bạn đã quay lại với channel của mình. Thì đây có một cây quạt hiệu senko của một em trai mới gửi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình quạt vừa hồi nãy của chú nãy gửi đó con. Đó, mình sẽ ghim điện lên mình test thử rồi nó hiện tượng của nó là nó có nó rung quạt hay là nó có nguồn gì nha các bạn. Đây, mình đã ghim điện thử này, bắt thử. Đó, bật thử 3 nút. Ngoài chúng ta gờ vào trên đầu thì nó nói chung là nó cũng không có hiện tượng gì hết. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình tháo ra mình kiểm tra nha các bạn.
Đó các bạn thấy không, sau khi chúng ta sửa xong thì chúng ta tiến hành chúng ta thử quạt. Các bạn thấy cái quạt đây cực kỳ im luôn các bạn ạ. Cái này cái quạt cũ nó là cuộn nhôm các bạn. Đây các bạn thấy cái cuộn dây này là cái cuộn dây nhôm này, mình đã thay vào một cái cuộn đồng khác. Bây giờ nó chạy cực kỳ ngon luôn các bạn, quá im luôn. Đây, qua sẽ nhẹ hơn. 1, 2, số 2 có khi này, có khi không. Qua cái số 2 của lúc canh lúc không nữa. Rồi đó, các bạn thấy cực kỳ im luôn các bạn ha. Rồi nếu mà các bạn xem các bạn thấy hay, các bạn nhớ đăng ký kênh và chia sẻ cho mọi người biết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ sau.